Welcome to our usual repentance, Tapichan repentance of the month. Hoan nghênh quý vị tới tham gia cái bữa bài vi sám thường mỗi tháng. It's important to repent. We need to repent regularly. Mình phải tập cái thói là sám hối đều đều. Because the Buddha says, if you don't repent, it's like you allow the water to keep on rising. Eventually, you get into big trouble. It's very difficult to get out of. Like you allow water to rise and you don't pay attention to water. When it rises too high, then you get into big trouble. Đức Phật dạy rằng nếu như mà không biết sám hối á, không chú ý sám hối thì giống như là mình để cho nước á, nó tự động nó dâng lên, để nó dâng hoài thì lúc nào đó thì mình vào nguy hiểm, khó mà thoát lắm. And in particular, especially it was most precarious during at death time. Nhất là nguy hiểm nhất là trong lúc mà mình qua đời đó. And today we have a friend of the temple, Mrs. Châu Thị Sun, the mother, and she passed away last night, so our condolences to the family. Ngày hôm nay, yes. Châu Thị Sun, Mrs. Châu Thị Sun. Nhất là ngày hôm nay có một lời chia buồn với gia đình của Phật tử ủng hộ hộ pháp con chùa là bà Châu Thị Sun đã có đời tối hôm qua. Thì chúng tôi muốn có cái lời chia buồn với gia đình của bà. The next 49 days is very critical. Cái 49 ngày sắp tới này rất quan trọng, cực kỳ quan trọng. Tại vì cái lúc này là cái lúc mà mình có thể ảnh hưởng tới cái sự vãng sanh của bác. Because this is a critical time where we can affect her rebirth chances. This time is very, very uncomfortable. Very, there's a lot of suffering because when you die, your past creditors come up and they harass you, causing you to fall. Cái thời gian này nó cực kỳ nguy hiểm là tại vì cái lúc mấy cái chủ nợ của mình đó, họ sẽ đến, họ đòi nợ mình, họ làm cho mình thất điên bát đảo để mình tối trí, để mình đòi. Okay, and I don't want to go into too much details because it will make the family uncomfortable and worry them. But basically, it's not a good time for the deceased, and
So it's important to during this time to create merit and virtue to help this deceased obtain rebirth, a good rebirth. 基本上这段时间对这个过世是很舒服、很好的时间，所以说要帮他们做功德，来帮助他往生是非常重要。Cái lúc này cái lúc là khổ sở nhiều lắm, tôi muốn nói nhiều tại không muốn gia đình quý vị lo âu. Để đại khái nói là lúc này lúc rất quan trọng quý vị phải lo tạo công đức để cho bác có nhiều cái phước hơn, để có được cái thân sau đó nó tốt hơn. Nó rất quan trọng, phải hiểu như vậy. Okay. In particular, the one thing you can do, một cái chuyện mà gia đình quý vị người còn sống có thể làm được á, đừng có quyến luyến. Do not get emotional. That's one most important thing you can do for her right now. 有一件非常重要的事情，尤其是你可以做的，就是不要太感伤。And assume that since you are Buddhist, you are requesting the 49-day Dharma on her behalf. 所以，然后身为一个佛教徒呢，就为他请这个49天的这个做的法会。Nhất là người Phật tử rồi, tôi biết là quý vị đã muốn phải cần thỉnh cái pháp 49 ngày để giúp cho bác tạo cái phước đức cho bác đi, công đức cho bác đi. Đó rất quan trọng. Đó là hai cái chuyện quan trọng giống nhau là phải dùng cái pháp 49 ngày, phải nhớ là đừng quyến luyến. Đó là rất cực kỳ quan trọng. It's very important to do the 49 day because this is only the Buddhists know how to do it. I think the Zen people have it too, don't they? I don't think so. 49天的法会是很重要。49 days is one of the best dharmas in Mahayana at this day and age, and it helps people obtain a good rebirth. And during this time period, what most people don't know, what people don't realize is that they must stay calm and not get emotional at all. Very important to do that. 大部分的人都不晓得，在49天这段时间呢，家属应该要很宁静，不要太感伤，不要太感情用事。Thời gian này cực kỳ quan trọng, mình phải bình tĩnh, đừng có quyến luyến, nó rất quan trọng. Tại sao như vậy? Tại vì khi quý vị thỉnh cái pháp 49 ngày á cho mấy chùa, thì quý vị đang tạo phước cho họ, cái người chết có thể là có một cái thân mới nó tốt hơn, ok, có thể làm người hoặc là làm trời. Lát nữa nói xong. Okay. Question is, what is this 49-day Dharma? Please elaborate on that. 他的问题是说，这个49天的法门是什么？请你详细解说一下。Okay, when you die, you go into the yin world, and you become you take on a form called the intermediate skandha body, 诸阴身. And basically, that body there, it dies every 7 days, for 7 times. That's why you have 49 days. 所以说，当你走了以后呢，你会到这个阴界，然后你就会转换成这个中阴身。那这个身，你在这一段时间，你每7天会再死一次。cái pháp này là Đức Phật thấy, Đức Phật có cái trí huệ, ngài mới thấy rằng khi mà chúng ta chết á, con người mình chết á, thì mình sẽ đổi cái thân, mất cái thân này thì vào cái thân gọi là thân trung ấm thân. Vậy cái đó đại khái trung ấm thân là cái gì? Là con quỷ. Mình thành quỷ. Thành quỷ đó, cái thân mình chỉ sống được có 7 ngày thôi là chết một lần. Ok, nó sống được 7 ngày, 7 cái đời như vậy. Nó sống 7 ngày xong nó chết, xong nó sanh lại 7 ngày tiếp, xong rồi sanh lại 7 lần như vậy. Thì mỗi lần như vậy, mỗi trong 7 ngày như vậy sẽ gặp được cái ông quan tòa, ông Diêm Vương ở dưới đó. Ông mới quay sổ, ông quay thử là cái cuộc đời vừa rồi đó, mình tạo tốt ra sao, xấu ra sao, cộng trừ nhân chia lại, xong quyết định nếu như mà tốt á thì ông gửi đi chỗ tốt,
tức làm người hoặc làm trời. Còn nếu mà xấu á, sẽ bị đọa. Tốt là sao? Tốt là làm việc thiện, lạy Phật, đi chùa, ok, làm chuyện tốt là có tạo cái phước thì nó được ghi sổ hết. Ngược lại, mình làm chuyện xấu là chuyện gì? Chẳng như mình nói láo, hoặc là mình ăn cắp, hoặc là mình ăn thịt thà, uống rượu, ok. Hành đà cười. Thì làm mấy chuyện xấu như vậy thì mình sẽ tạo cái ác, cái ác chủng, cái chủng tự ác. Thì khi mà lúc mình chết á, ông Diêm Vương mới qua cái sổ, qua sách của mình, ông mới quyết định. Ok, thì thường các người chúng ta tạo cái nghiệp ác nhiều hơn nghiệp tốt, ai cũng vậy hết, ngay người xuất gia chúng tôi cũng vậy. Ok, tại phần lớn người xuất gia chúng tôi đều đọa hết. Nói về sư bà không đồng ý và nói là sao thầy nói chuyện bi đốt không à, thầy nói cái gì thầy nói ra thầy nói quanh nó co vậy đó. Ok, thì đó là cái 49. Thì trong cái 7 tuần liên tiếp đó thì được gặp Diêm Vương 7 lần tất cả. Thì thường á, những cái pháp mà không ngoài Phật pháp, ngay trong Phật pháp, ngay bên chẳng như bên thiền tông người ta không có cái này luôn đó. Có tịnh độ mới có thôi. Trong cái 7 tuần đó thì mình có thể tạo công đức, thay thế người chết tạo công đức. Thì cái công đức đó, cái tốt đó nó được cộng vào cái phía tốt của người chết. Tại khi một lần gặp Diêm Vương như vậy, Diêm Vương mới quyết định thì trước khi mà chết á, khi mới chết á là cái sổ nó như vậy. Thì khi mình tạo cái xin thỉnh cái 49 ngày á, hay tạo những cái làm chuyện tốt á, chúng ta cần 49 ngày không? 49 ngày là của chùa làm. Còn quý vị cũng có thể làm chuyện tốt nữa, xong hồi hướng cho bà là giúp đỡ cho bà được, hiểu chưa? Cái thời gian rất quan trọng là tránh làm chuyện ác và làm chuyện tốt, hồi hướng cho bác. Ok, thì làm như vậy thì những cái đồ tốt đó hoặc đồ xấu mình làm thay thế bà làm xấu cũng được nữa, thì nó cộng thêm vào cái sổ. Rồi mỗi lần gặp một lần Diêm Vương như vậy, Diêm Vương mới quyết định là bây giờ cái sự lựa chọn có thể bây giờ hoặc bị đọa, hoặc có thể được làm con người hoặc làm con trời. Ok, I elaborate a little bit on that. I explained that 49 days is the time period where you turn your body changes into a true yin, the intermediate skanda body, and it dies every 7 days. And during this time here, you get to meet with the judge, the King Yama, who looks at your records, what you did the past life. The past life, your prior life, if you did good, then you have some merit and virtues. You did good like doing charity work, helping others. Then you create merit, you create blessings for yourself. And on the other hand, if you do evil things, bad things like stealing, like killing, like I don't know what's bad, Roberta. Stealing. That's all you can think of. That's all you can think of right now. Okay. Now, so because of that, you get these bad seeds. Then it gets recorded, and that's when you die. That's when you need the judge looks at the record and decides where he's gonna send you next. Okay. So. 所以说法师就有解释说，就在这个49天的这一段期间呢，你这个会到这个阴间哈，然后就会跟阎罗王见面。那这阎罗王呢，就会看你过去的这个记录哦，比如说你这一辈子做很多善事的话，做很多功德，那你的福报就很多。那就或者是你就会有好的往生。但是如果说你做很多恶事，譬如说像偷窃啊，或者是杀生啊，那这样子的话就是And in particular, since you request a 49-day Dharma, you create the blessings, and you may have enough blessings for rebirth. Okay? This is why, but the one thing that's important to remember is that rebirth is voluntary. We don't force you. So what happens is happens that case right there.
that gentleman has rebirth blessings, but the family, he's very attached to the family. He doesn't want to go. So even though we can generate blessings for you, on your behalf, on the deceased behalf, she can go, he can go, but then the family is keeping them back. Family says, I miss you too much, I want to see you again. So he says, okay, instead of going to the Pure Land, I'm going back to become a human again so that I have a chance to see my family again. 那这个法师就说，你如果有这个49天的话，帮你做这49天法会，你就会有很多这个福报，可以帮助你有机会可以往生。但是呢，这是这个人个人的选择。像那边那个case， 就是说他的家人非常的想念他，就是所以说他就不愿意去往生，他就决定要回来再做人，投胎再做人。 Okay, so that's it. So you just have to remember when you die, you should ask the temple to get the 49th day and make sure you don't get emotional. That's when you maximize the chance of rebirth. That's all you have to remember. 所以重点就是你走的时候很重要的是能够希望请这个道场帮你做这个49天的法会，然后不要太感情用事，这样才可以帮助你能够往生。 Thành chỉ nói tóm tắt là quý vị khi mà có người thân nhân qua đời nên lợi dụng cái pháp 49 ngày mà bên chùa Phật mấy chùa có, rồi xong trong thời gian đó nhớ tạo công đức với là đừng có quyến luyến, cực kỳ quan trọng, cực kỳ quan trọng, đừng có quyến luyến. Tại vì nếu như cái chùa mà có thể có sức mà giúp quý vị tạo cái phước đó, mà họ có phước rồi mà người chết không chịu đi là quý vị quyến luyến quá, chúng tôi cũng chịu thùng bó tay thôi. Ok, thầy nhớ cái chuyện đó. Tại vì cái chuyện đó nó đang xảy ra chứ không phải chuyện gì xa lạ. Có một cái ông cụ mới qua đời này, cách đây 5 tuần. Ok, thì ông là không có tin gì Phật giáo lắm, nhưng để ông rất thương nhà, rất thương gia đình, dễ sợ lắm. Ông không tin cái chuyện 49 ngày, ông không tin gì hết đó. Để gia đình con cái rất thương ông, vợ rất thương ông á. Thành ra mấy tuần đầu tới cái chùa cái giúp thì ông I'm not impressed. Rồi con gái ông nó tới, cái người con mà thương ông nhất tới chùa này mới năn nỉ, nó là giúp một tay, thì tôi mới khuyên là chúng tôi làm được, nhưng để cái khổ là phải quý vị đừng có phá, đừng có quyến luyến họ, cực kỳ quan trọng. Thành ra 2 tuần vừa rồi thì mình bắt đầu làm thì thuyết phục cho ông. Tại cái 49 ngày quý vị không hiểu, cái 49 ngày là cái pháp thuyết phục người ta đi. Mình có phước đi nữa, mình có phước vãng sanh đi nữa, trong 49 ngày nhiều chuyện có thể xảy ra lắm. Gia đình, thân nhân, quyến luyến, chủ nợ nó tới đây nọ. Ok, nó phá đủ thứ hết, phá đủ cách hết. Thành ra cái việc 49 ngày mà mình làm nó, quý vị không hiểu đó, nó có những cái éo le phức tạp lắm, là mình phải làm, mình phải dùng cái phương pháp đủ cách hết để mình thuyết phục người ta đi. Tốt nhất cho người ta là đi. Thành ra trong thời gian này cần cái sự hợp tác với người gia đình. Tại những người thân nhân có thể phá được. Nếu như mà tạo đủ phước, như cái trường hợp ông này đó, bây giờ ông có phước rồi, thì bây giờ ông chịu đi rồi, tuần sau ông sẽ đi. Tại mình thấy cái quá trình ấy, tại mình có kinh nghiệm làm nhiều lắm, mình có cái quá trình là cái evolution, cái tâm này bắt đầu nó đổi từ bắt đầu ta convince một cái rồi là sẽ đi. Ok, thành ra cái trong thời gian này á, nhớ khi quý vị tới chùa yêu cầu 49 ngày á, cái đó là một phần thôi, cái phần kia là phải đừng có quyến luyến, cực kỳ quan trọng. Nó mới ngay xảy ra này, cái gì hên lắm, tôi đem cái ví dụ cho quý vị thấy nó rõ ràng trước mắt đó. Phải cần 49 ngày mình thuyết phục người ta mới được. Còn cái lời khơi là ráng mới chịu, lợi chứng tàu ráng mới chịu.
It's a case in point. It's really poignant story to me because there is a gentleman who passed away 5 weeks ago, and they came to another temple and our temple as well to request 49 days. And the first 3 weeks, they put more faith on the other temple. After 3 weeks, they came to me and they asked me for help personally. And I look at them more closely, and I found out that he was not bothered. He didn't want to leave. He was not impressed with the 49-day Dharma. He doesn't believe in Buddhism. So I started. So you don't realize that 49 days is a very complicated thing. You need to do the persuasion thing. First of all, you need to generate the blessings, so that they have the blessings to go, to afford the airfare from here to the Western Bliss Pure Land. That's number one. Number two, you need to convince them to go. Okay? Number three, we need to sever the attachments here, meaning the family members, if they create emotional attachments, they may choose not to go. So it's rather delicate situation. Very, very dangerous. So anyway, after 5 weeks now, almost 6 weeks, the gentleman is now convinced. He wants to go now. So he should be leaving by next week or so. Okay? So that's a real life story for you that goes to tell you that the 49 day is very, very important Dharma we have to offer. No, Western Bliss Pyramid. Actually, now you mention it, he's supposed to be either Asura or animal realm after 3 weeks. 法师就说这个 And the guy didn't care. He says, I don't care. That's why I told you he was such an arrogant guy. 你说这个，现在墙上这个例子，现在就是说他，基本上他家里的人帮他在这个庙跟另外一个庙都请了49天。那3个礼拜之后呢，他并对这个49天的法门并没有什么，觉得没有什么了不起的，所以他并不想要去这个，西方极乐世界。那所以法师说基本上做这个49天是非常很复杂的，那需要就是说好像说服他，就是说然后加上他家里的人非常的执着于非常的想念他哦，然后非常的感情用事，所以说所以说法师就是说要说服他说能够往生是比较好的，因为不然的话他会堕入这个变成畜生或者是阿修罗这样子。所以法师说现在5-6个星期他应该可以下个星期会去西方极乐世界这样子。Don't jinx me, not yet. Don't jinx me. I'm hoping. I'm hoping. 就是說他希望說會往生這樣子。I wanted to say something I forgot. Never mind. My mind is around delicate these days. A little bit groggy, as usual. Any questions or comments? I have a question here, Thomas. Question is how do you know where they're going to go next? Có một phương pháp mà trong kinh Địa Tạng nói đó, là quý vị bán hết tất cả nhà cửa cúng cho Địa Tạng, thì Địa Tạng sẽ báo mộng cho quý vị biết. One way that the Earth Sutra records, and I believe in that. I do believe in that. If you really don't want to know where the person will be reborn after 49 days, you can sell all the assets
and offer it to Earth Store Bodhisattva. Go to the temple, build a statue of Earth Store Bodhisattva, or build a statue, a temple called, name it Bodhisattva temple or something like that. And the Bodhisattva will appear in a dream and tell you where that person is going to go, where that person went after 49 days. That's one way. 他问法师说，怎么知道说这个人会去哪里，会死后会去哪里？那法师就说，在地藏经里面有记录说，有一个方法，就是当他走了以后，你把他所有的财产的都卖掉，供给这个地藏菩萨。那地藏菩萨会出现在你的梦里面。到你的梦中来告訴你說49天之後他去了哪裡。Kinh Địa Tạng nói như vậy đó. Kinh giảng tiếng Việt chưa? Giảng rồi hả? Tại vì cái ý nghĩa như vậy nè là phải cần nhiều phước mới biết được, không phải dễ đâu. Ok, không phải chuyện khơi đâu, cái chuyện là chuyện kinh thiên động địa, chứ không phải là chuyện nó là chuyện mà đổi cái thân, đổi cái lốt này nọ đi đâu, là cái chuyện không phải nói chơi được. Thành ra phải có cái thành tâm đó, thì Phật Bồ Tát mới tới cảm ứng cho. The point I'm trying to make is my understanding, my interpretation is that it takes a lot of blessings for you to find out where that person is going next. And when the sutra says you perform an act that shows extreme sincerity, then you obtain a response. That the sutra demonstrates that it takes a lot of blessings to be able to know. It's not that easy. Go ahead and translate. 法师的意思就是说，基本上这就是告诉你说，你需要很多福报。那就是说，你如果很诚心的做这个，比如说像供这个地藏菩萨，做一个非常非常诚心的这个请求的话，你会得到一个答案。The question here. Yeah, đừng có hiểu lầm tôi. Cái 49 ngày quý vị tới chùa nào thịnh cũng được hết đó. Ok. Cái đó là phải hiểu như 49 ngày mình cái pháp mà nhiều chùa có. Ok. Thành ra đó là một phần thôi. Còn cái phần quý vị mà cá nhân quý vị nói thiệt quý vị nghe nha. Tôi thành thật tôi nói lời tôi nếu đụng chạm tôi xin lỗi trước. Tại người tôi thẳng thắn, có gì tôi nói nên tôi nói quanh nó còn. Cái lúc mà phải cần tạo phước giúp cho bác. Ok. Thành ra tạo phước là sao? Có nghĩa là phải người có đủ sức tạo mới có đủ phước được. Cái Tây Phương Cực Lạc nó cách cái cõi này, cõi Ta Bà này 10 cái tỷ quốc độ luôn, nó xa không thể tưởng được. Rất cái phước mà muốn từ đây mà qua đó, mua cái vé máy bay từ đây qua đó tốn rất nhiều phước, không có dễ đâu. Ok. Thành ra nếu quý vị nghĩ quý vị muốn giúp thì chuyện nên làm. Cái cá nhân quý vị mà muốn tự làm cái gì để giúp cho bác thì chuyện tốt. Thì cái sự thật mà nói quý vị, ngày hôm qua có người hỏi tôi như vậy, cô con gái ngày hôm qua trở lại hỏi tôi như vậy, con có thể làm gì để giúp cho cha con được không? Ông cụ đó, tôi nói muốn làm gì làm, như là tôi nói thẳng rồi là xin thành thật mà nói là cái sức quý vị không đủ đâu. Giống như mà mũi mà đòi cởi đòi đỡ người ta đi không đủ sức. Okay. Làm thì để cái quan trọng nhất tôi chẳng nghe quý vị biết cái quan trọng nhất cái thời gian này đừng quyến luyến thôi, cái đó chỉ quan trọng nhất mà quý vị có thể làm được. Còn nếu mà có mà thành tâm mà muốn làm chuyện thiện, chẳng hạn như ăn chay trong 49 ngày, ok, làm những cái công đức hồi hướng cho bác trong thời gian này. Thế trong cái thời gian này, nếu quý vị có cái sự thành tâm mà làm như vậy, có thể
Cái trường hợp thứ nhì là có thể khi mà bác đi được rồi, trường hợp bạn bác đi được, vãng sanh được chẳng hạn, bác có thể trở lại báo mộng cho quý vị biết. Tại sao như vậy? Tại sao có người được báo mộng, có người không được báo mộng? Let me explain in English. This is important. Someone asked me a similar kind of question yesterday. That the dentist daughter came and saw me yesterday and asked me what she could do herself to help her father's cause for rebirth. I gave her a straight answer. I said, frankly speaking, it takes a lot of blessings. You need to be able to generate a lot of blessings for the rebirth. So for you personally, you cannot generate that many blessings. So you're better off asking someone else who can. Okay? Now, on the other hand, the other aspect of that is that you still can do good deeds to help the deceased. For example, you eat vegetarian for 49 days. Okay? You make some sacrifices. You do good deeds and transfer the merit and virtue to the deceased. In doing that, you do some kind of things, you do a lot of things that show your sincerity. Then it has a secondary effect of maybe generating enough blessings for yourself, so that if the deceased obtains rebirth, she may come back in your dreams and give you a notice. That happened before to some of the people who we help. Okay? Because you showed sincerity and you have enough blessings. Why? Why do they come back? They come back because you generated enough blessings to strengthen your faith in Pureland Buddhism. 老师说这个那位牙医的女儿昨天也问同样的问题，就是说她可以做什么帮她爸爸往生。那是爸爸还是妈妈？爸爸。然后他就说，法师就跟他说，老师告诉你说，基本上以你个人的力量因为需要非常非常多的福报，所以以你个人的力量呢，能够做的呢非常的少。但是呢如果你非常的诚心，你还是可以做一些善事，譬如说你吃素49天，或者是在这49天这段时间做一些好事，然后你把这个功德呢回向给他，那这样子可能就是可以帮助你本身造很足够的福，然后有足够增加你对这个净土法门的这个Thành cái trường hợp thứ nhì này á, thường người ta về ta báo mộng cho biết. Nếu có được á, người ta sẽ báo mộng cho biết. Những người mà thân nhất trong nhà, bạn sẽ được báo mộng. Nhưng chuyện nó không có dễ đâu, tại vì thường á là mặc dầu cha hàng như ông cụ đi được muốn trở về nói cho biết để có gì bớt lo mà vui mừng cho ông á, thì nhiều khi cái nghiệp chướng cái gì nó chặn ông lại, không cho ông đến. Tại vì quý vị có cái chướng ngại thành không được phép nghe cái tin đó, chướng ngại để không được tin vào cái tình độ. Đó là tại cái nghiệp của mình, cái nghiệp của bác. Thành mình chịu thôi, mình không thể nào nói được. Okay? So I'm explaining to them that quite often the people who went to rebirth, to the Pureland, they still remember you. They want to come back and see you. Okay? And sometimes you have so many obstructions yourself that he's prevented from getting the news to you because of your obstructions. You don't deserve to hear the news. You don't have enough faith. Does it make sense? 那是的意思就是说 It is our own obstructions that prevent us from hearing the news. Because if we heard the news from the people you love, you really then believe more strongly into the Pure Land, wouldn't you? And because you don't have enough blessings to believe in, that's why you can't
You can't hear the news. 当你的福报够喜，然后非常诚心的相信的时候，有的时候他们是会从西方极乐世界回来告诉你的。那法师就说，但是很多时候呢，我们的福报不够，然后那个业障太大，所以呢，我们没有办法亲耳听到他们告诉我们。It's about whether you have enough blessings, rebirth blessings for you before you can hear those news. 所以说，这是关于你的这个往生的福报够不够大。Thành ra cái người mà nghe được cái tin đó, người ta phước vãng sanh nhiều lắm mới nghe được. Không dễ nghe, không dễ biết đâu, khó. Phải không Cảnh? Cảnh có con cụ gửi đi phải không? Xong sau này ông về ông báo cho biết nữa. Có thấy về luôn. Ông thương như vậy đó. Ông về ông báo, ông nói là sao? Áo quần bên kia nó đẹp hơn áo quần mình nữa. Đây áo quần đây không nhầm nhỉ? Áo quần đẹp hơn, đồ ăn ngon hơn, nhà cửa sang hơn, đúng không? Cái gì cũng sướng hơn mình hết. Trời ơi, có chú Tiểu rồi, sáng vậy đó. Thầy đây mười mấy năm chưa có chú Tiểu nữa. Mà đi không có chú Tiểu nữa, sao sướng dữ vậy? Sao mình khổ dữ vậy? Hả? Cô thấy mình khổ dễ sợ không? Chú Tiểu tôi muốn có nhỏ nhỏ với con. Có chú Tiểu nữa. Rồi cái thứ là con nô tỳ rồi. Sao sướng dữ vậy? Thượng nói gì không? Đi chơi coi Tây Phương Cực Lạc sướng lắm, đi chơi đã, không muốn đi đâu đi. Qua bên kia là khó, mà có một cái qua bên kia rồi họ có thần thông rồi đi khắp hết tất cả cái vũ trụ này, họ muốn đi đâu đi nữa. Thành họ cái phước họ lớn không thể tưởng mới qua được, phải hiểu như vậy. Phải cần tạo rất nhiều phước qua mới được. Qua nó rồi họ đi đâu, họ đi sắp ngày sắp đêm không ai cản họ hết, sướng như vậy. Mà cái phần Cảnh phải hiểu rằng là không phải riêng Cảnh đâu, mà là bà cụ đó, mấy người gia đình đó, cái phước lớn mới được cái tin luôn, phải là cộng cái cộng phước đó. Người làm gia đình đều thấy đó. Bảo thấy hết hả? Dạ. Dễ sợ chứ. Ông sang dễ sợ. Ở cái tôi cần người báo một người thôi. Ông thương, ông quyến tiến độ, ông báo hết tất cả mọi người gia đình là biết ông thương gia đình chừng nào. Okay, that's good. Okay, mừng cho Cảnh. Cảm ơn bà xem. Vietnamese only. Okay, I got confused. So you usually typically they usually want to get back and come back and tell you. But usually it's your obstruction that prevents you from hearing the news. That's number one. And Cảnh back there, her father went to the Pure Land, and he came back in her news, in her dreams. He saw him. He says that, Dad, how come your clothes are so nice? I said, the clothing in Western Pureland is much more refined than our clothing, much better than Armani, much better than Prada, you name it. Okay, I mean, it's no comparison. Much better than Gucci. Okay, he even has a young lady to accompany him as well. I don't know what. Looks like a lady. I'm not sure.
The point here is that once you get the Western Bliss Pure Land, they can travel anywhere. And they can travel anywhere at all as they please throughout our Dharma realm. And the interesting thing here is that he came back to all his children's dreams. Usually, they only tell one person of the family. That's all the blessings they deserve. This family here, he informs them all. It's incredible. They have so many blessings. 法师就说他的爸爸往生到西方极乐世界，然后他回来有跟，就是在梦里面有回来告诉他，然后他说他看到他爸爸就说哇，你的衣服怎么穿得这么好，这样子就看起来穿得很好。那他就说对啊，在那边的法师就说那边的那穿的衣服很好。那法师就说重点就是他们往生了以后可以到处都可以去，那通常他们就会回来，那通常就是说你的福报就是他们回来会跟一个家里面的人讲这样子。 Okay, any questions or comments? Ai kia thắc mắc gì không? Any questions? Yes. Strong practitioner of the Zen Center. He's also a Catholic, but I think I never noticed how he puts it together exactly, but I think his interpretation of Christianity is kind of more Zen. But anyway, he's had cancer for many years and kind of fought it off and got better for a while, and now it seems like he's by a lot of those. Câu hỏi là có người bạn thân mà bị ung thư sắp chết rồi, có thể vài tháng nữa, không có tin gì lắm, tại nên khuyên làm cái gì? Get him if you can afford it, get him a 49-day Dharma. It's going to help him obtain rebirth. Okay, we have an approach to the 49-day that to maximize the chances of rebirth. Doesn't matter if you believe or not. The only thing that we worry about is the family members. They can get in the way. That's the only thing that worries us. Otherwise, it's a couple of things you can do. Number one, get the 49-day. Why get it now? Get it now because if you request the 49 days Dharma before the person passes away, the blessings generated will be a lot more. That's what most people don't realize. People usually wait. They only come to me when someone dies. Then my work is a lot harder. It's a lot more work. Because the blessings we generate on the deceased behalf. Suppose, like in this case, for example, they come to a temple. This is family. They go to a temple. Request a temple, the 49-day Dharma, right? You do that. The temple does that Dharma. They recite sutras and they do things to help create blessing for the deceased. Whatever blessing they generate, the deceased gets only 1/7. That's it. And they only have 7 weeks to do that. So so that's why in our temple we encourage people to get if you know people are dying and they're leaving soon, you should consider getting the 49-day Dharma first beforehand. When you do that, the deceased get 100% of the blessings generated when they die. So the chances of rebirth are much, much greater, much greater. And I want you to know as well that if you generate rebirth blessings,
And it has a double-edged effect. One effect is that it increases it gives a good rebirth. A chance that, like, you can go to the human realm or God's realm or the Pure Land. Those are considered good rebirths. On the other hand, the past creditors also are aware of the fact that you are helping them obtain rebirth. Then they come even more furiously. That's the flip side of it. Come at the deceased, make them person afflicted, confused. Okay, they go to the family members and get the family member get emotional. Okay, so that's why it's a rather delicate situation for that reason. You have the blessings, but then also the creditors also come as well on the flip side to confuse you. You will realize how much work is involved. 他的问题就是说，这个他有一个朋友，这个癌症可能会走，很快就会走。那他应该怎么做？那法师就说，如果你可以的话，你就帮他做这个49天。他说，很多当这个人，你请这个49天法会，如果这个人还没有去世的话，他所得到的福报是全部的。但是如果他已经去世了，有很多人请这个49天，那在这个人走了以后呢，他所得到的福报呢，是只有他的1/7，就是你所增加的1/7。那但是有一个要注意的，就是说，当你这个请49天，那有一个好处就是帮他增加他往生的机会，但是也是变成说他的这个冤亲债主呢，也增加他们来骚扰他，阻止他往生的机会。Yes, Thomas. Yeah, they can work at anyone they like. For example, the family, they went to the other temple. They put more faith in the temple. And they work in other temple and they work with our temple as well, just in case. Nothing wrong with that. All the blessings generated, any blessings generated will help. So it doesn't matter if they believe or not. You can work with whomever that you believe in. But the point here is you should frankly, the 49-day Dharma, if you ask me, I don't think the Japanese can do it. I don't see any Japanese who can do it. Yeah, I don't think. I don't see that many Japanese monks who can do it. I don't. I see, for example, my teachers' disciples can do it.
but they're not doing it. Okay, they're not doing it yet for some reason. That's why Randy even had to come to our temple for help, because we didn't do the 49 days. Yeah. So it's kind of interesting, because I know that they can do it. There are a few people there who can do it, who are capable of doing it. The rest of them can't. I don't know why they're not doing it yet. You know, they are allowed to do it. They do it in Canada. That's why I learned the Dharma from in the Avatamsaka temple in Canada. But unfortunately, the people who are there, they can't do it. They know the Dharma, but they can't do it. So the Dharma is there. The Dharma is still with that group, but it's only practiced in Canada by a group that cannot execute to its full power. There's a Dharma there's a Dharma for during the 49 days, okay? But during the 49 days also, it's not only the Dharma, also the people who execute the Dharma makes a difference as well. Okay? So, the Japanese may have the similar kind of Dharma because they learned it from a Chinese, but my comment earlier is that I don't see that many Japanese who are able to fully utilize the power of the Dharma that they learn. That's all. That's what I meant. Không phải là cái pháp á thì có thể giống nhau. Thực ra không giống đâu. Cái pháp mọi người xài một cái pháp khác như là cái pháp đại khái á, cái pháp 49 ngày á, rất có nhiều người làm được. Cái ông này ông hỏi là người Nhật á, gia đình người Nhật này không biết là có tin người này theo cái chùa Nhật họ theo tới chùa Nhật làm được không? Tôi nói thì gia đình thì theo thầy nào thì tới chùa nào cũng có hết, chùa Nhật cũng có, chùa Tàu cũng có, chùa Việt Nam cũng có, chùa nào cũng có nhiều lắm. Thành ra không phải là cái pháp nó có không, mà cái chuyện quan trọng cái gì nữa là cái pháp á, như chẳng hạn như bên ngài Chân Hóa ông thầy của tôi á, tôi học cái pháp 49 ngày này á, thì bên phía họ là bên Vạn Vật Thành á, thì họ không làm 49 ngày ở Mỹ không làm. Chỉ có bên Gia Nã Đại tôi qua bên kia tôi mới học được cái pháp đó. Thì bên Gia Nã Đại cái hệ thống Vạn Vật Thành hơn 30 cái chùa này có một cái chùa duy nhất làm ở đó thôi là bên Gia Nã Đại thôi làm thôi. Cái ông Randy này nè, khi mà ông cầu mà qua đời cách đây 2-3 năm á, thì ông tới Vạn Vật Thành. Tôi khuyên ông tới Vạn Vật Thành mà tại vì ông là đệ tử Vạn Vật Thành, ông đệ tử cùng đời của tôi với sư phụ của tôi là ngài Thiên Hóa. Thì tôi khuyên ông tới Vạn Vật Thành mà cầu cứu đi. Rồi ông tới Vạn Vật Thành cầu cứu thì nó nhất cái đòi xin cái thỉnh cái pháp 49 ngày đó. Thì biết cái người ta có sức, ở đó có một vài người có sức làm cái đó được. Tới đó thỉnh họ không có làm. Cái chỗ duy nhất mà làm là bên cái chùa bên Gia Nã Đại là cái chùa Hoa Nghiêm bên Gia Nã Đại mới làm thôi. Cái hệ thống cái chùa trong Vạn Vật Thành những cái chùa khác không có làm. Thành ra cái khổ là như vậy này, cái pháp á mà làm có bên Hoa Nghiêm là cái pháp đúng, để cái người mà sử dụng cái pháp ở bên chùa Hoa Nghiêm á không đủ sức, thành gỡ cũng chưa được nữa. Thành cái pháp là một chuyện, mà cái người mà cái sử dụng cái pháp đó là một chuyện khác nữa. Okay. Không giống như kiến trúc sư vậy, đâu phải kiến trúc sư nào cũng giống nhau đâu, có một vài người được giải thưởng rồi. Thì tức cười là chỗ bên Vạn Vật Thành á, người ta có một vài người có đủ sức, mà tôi nghĩ tại sao họ không làm, để không làm, cái chùa mình làm thôi, là như vậy. Thành tức cười đó. Cái nhóm bên, tại vì tại sao tôi biết như vậy? Ông thân tôi đó, vào mà thầy làm đâu có đi được đâu, kẹt cứng. Tại sao vậy? Tại vì không chịu. Lúc mà gia đình tôi mà khi mà ông thân tôi chết đó, thì họ tới vào thành hội cầu cứu, thì họ cúng tiền, bao nhiêu tiền, 10.000, 15.000 đó, cúng tùm online vào thành, yêu cầu họ tới là làm pháp. Thì họ không có hỏi tôi, tại tôi biết
Lúc mà họ cầu như vậy, họ tới họ cầu mấy sư cô làm, mấy thầy mấy thầy kia làm. Họ không biết cầu một vài người làm được. Không chịu hỏi tôi hỏi tôi trả lời, tôi không nói được. Phải hỏi tôi mới nói được. Nếu mà tôi không hỏi tới Vạn Bậc Thành hỏi mà yêu cầu cái người đó làm á thì đi được rồi. Mà gia đình tôi không biết, chỉ tới cầu Vạn Bậc Thành gọi là cúng tiền cho Vạn Bậc Thành tôi làm thôi á, đi không được, chưa đủ. Cái 49 là quan trọng lắm. Lúc đó mà lo hết sức mà giúp người ta, tạo phước cho người ta, tạo không đủ đâu ráng đó chị. Okay. I don't remember where I'm at. It's Vietnamese, English, I can't tell anymore. You don't understand? Tough luck. Ask. I'm sorry, I'm very forgetful nowadays. Chinese, I don't know. Yes. Generate a lot of blessings, do a lot of good things for other people, and do a lot of practice. So I'm going to suggest that these reworks that you will have. Not necessarily. My father is a good man. Even was a monk under Master Shen Hua for over 10 years. You know what? Without the DRBA's help, he would have fallen. Big time. I know that. He's supposed to fall. Same thing. Not only my father, my masters as well supposed to fall. DRBA's help. They send him to the heavens. That's all. That's all they could do. It's not that easy. You know, the DRBA, that group, I mean, they're very, very strong. The Kung Fu is very, very high. And yet it's still not enough. And they don't even have our pre-request thing we have. You see? But when they did it after he passed away, it's only 1/7. Not only they don't have enough, and yet they only get only 1/7 goes to the deceased. Anyway, so it's a nature of blessing. That's why people don't. Nothing we can do about it. If they have blessings, they go. They don't have a blessing. There's nothing they can do. Yes, question. Yes. She asked a good question. Okay. She asked, 49 days, pretty short time span. I need to generate a lot of blessings according to my viewpoint. And what is the best way to generate blessings? Okay. You see, you have to be careful how you ask the questions. I only answer the question you ask. Okay. I usually don't tell more than what you want to know. Okay. The question earlier is that, what can we do for the deceased? I said, get a 49 days. Right? Go to the temple, get a 49 days. Now the question is slightly different. He says, what is the best way to send him for rebirth? What is the best way to generate blessings for him? That's a entirely different question now. Hỏi cho rõ ràng. Tại cái thói tôi là vậy, hỏi tôi mới trả lời, còn không hỏi tôi không nói. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là hồi nãy tới để hỏi là cha mẹ chết rồi, phải cần làm cái gì để giúp mẹ vãng sanh. Thứ nói thì
dùng pháp 49 ngày là cái pháp vãng sanh của Phật giáo mình có. Ok, tôi chỉ trả lời được như vậy thôi. Về nghe khôn hơn, hỏi là biết 49 ngày nó cuộc lắm, cách nào mà tạo cái phước rất nhiều để mà gửi tôi đi ngay lập tức, là câu hỏi khác à. Ok, phải trả lời khác. Ok, trả lời phải biết chọn chỗ, chọn chùa Tật ráng mà chịu. Như cái ông này, ông chọn chùa, tôi nói xa xa, nó gần, nó chùa bên Nhật, không có ai có sức hết, tạo không kịp đâu. Mình phải chọn chứ đúng chỗ. Thì đúng cái chỗ người ta có sức á, thì người ta mới tạo, mới đủ cái phước để mà đi kịp. Tại nhớ bây giờ còn có 1/7 thôi, không có đủ, không có được 100% đâu, còn có 1/7 thôi. Bất cứ làm gì á, bà cụ được có 1/7 thôi. Tại đã thỉnh sau khi mà bà có đời, tôi còn có 1/7 thôi. Nó khổ như vậy đó, cái éo le như vậy đó. Đã không còn thì giờ mà còn có 1/7 thôi nữa. Không có ít người chùa nói cái chuyện này lắm. Tại vì nó cái việc cần lo thêm nữa. Đi tàn nha, 1/7. So the answer is because the second question is entirely different from the first one. The first one is how to obtain rebirth. What is the Buddhist way? As the Buddhist way is 49 days. That's one of the best dharma that we have. Second question is what's the best way to ensure rebirth? Okay. Then my answer, you need to choose whom you ask for help very carefully. Because of two factors. Number one, time is too short. Only have 49 days. You don't have that much room for error, margin for errors. Number one, only 49 days. It goes by very fast. Number two is that because this is requested after the deceased passed away, that person only gets 1/7. That's it. Okay. So that's all. Chọn cái đúng chỗ, nên chọn chỗ cái đàng hoàng. Cái trong tương lai mình hy vọng là người ta biết, người ta tới mình khuyên người ta, mình chỉ chỗ người ta chọn nếu ta muốn. Tại vì có nhiều chỗ làm được. Tôi khuyên chỗ Phạm Ngọc Thành làm được. Hỏi tôi nói những người mà đệ tử Phạm Ngọc Thành, tôi gửi đến Phạm Ngọc Thành, họ làm được. Nhưng để phải tới Phạm Ngọc Thành phải chọn với cái đúng người mà tới thỉnh thầy đó làm thì mới hy vọng được. Chứ còn mà tới đó mà cúng kiến cái sách cúng này cúng nọ như gia đình tôi cũng đi không được. Phải chọn đúng chỗ, phải cẩn thận dễ sợ. Mà cái khổ là vậy đó. Cái họ này họ có duyên, họ hỏi câu cần ngày, họ hỏi câu cần chính xác tôi mới trả lời được. Chứ tôi đâu có quyền nói cái chùa này hơn chùa khác. Như vậy tôi hại mấy người đồng nghiệp của tôi. Đâu có được. Tôi nói xa gần, tôi nói cái kiến trúc sư đâu phải ai cũng giống nhau đâu. Có được một vài người gọi là hạng nhất thôi, đủ sức thôi mới được giải thôi. Còn phần lớn đâu có đủ. Không thì tôi nói không, mình không bằng, tại vì tôi là người xuất gia, tôi muốn những cái người đồng nghiệp của tôi có cái sự liên hệ với nhau, tôi muốn với người ta. Thành ra khi ai mà hỏi tôi nói nên thỉnh tới chùa thỉnh 49 thôi, tới chùa nào thỉnh cũng được. Đó là cái pháp của Phật giáo. Okay. Còn câu hỏi khác, câu hỏi là muốn giúp cho mẹ con đi ngay bây giờ thì tôi phải trả lời khác, chừng nữa thôi. Hỏi sao tôi trả lời đấy thôi. Thì để cô hỏi cô nên thấy mặt người ta, tại vì tôi sợ mang tiếng là tôi bớm lời với cô sau này phiền phức tôi không thích mấy cái chuyện đó. Mình không có đủ sức để mà đương đầu với những cái dư luận như vậy. Không cần thiết không. Tôi hiểu cái tâm tôi như đều, cô phải hiểu. Như khi là cô không hiểu cái ý tôi đó, mình phải cẩn thận. Mình
nói tầm bậy tầm bạ rồi sau này cái khổ như vậy nè. Nếu như mà chúng tôi nói lời theo dệt á, sau này tôi đọa địa ngục. Xuất gia này khổ vậy đó. Cũng không bao nhiêu ăn bao nhiêu hết mà đọa địa ngục. Nó dễ không thể tưởng, nó dễ chỉ nói trật một cái là chết ngay lập tức, chết ngắt. Okay. Yeah. Thì cũng là người mẹ của con cũng là thì con cũng là. Thì trước đó thì mình cũng là ở Việt Nam, mình gọi là thợ vàng, rồi cũng đi chùa, cũng nói đạo Phật nhưng mà mình cũng nói là tránh đạo Phật đi chùa. Rồi có đôi khi anh trai có nhiều khi không. Còn nói chuyện mà đi chùa mà để thỉnh thầy cho bà già lúc mà sống không có. Hiện tại bây giờ bà già đã qua đời, thầy tối như này. Thì tụi cháu đến đây chỉ là hy vọng rằng chùa có thể đưa người mẹ con đi một cách êm đềm và có thể tốt nhất trong cái hoàn cảnh như vậy, chứ không có đòi hỏi rằng là muốn thành một người tốt hơn tất cả những người khác. Biết đâu là bà mẹ đã là có những cái gì mà không có thể được hoàn tất, nhưng mà dù sao nữa làm chúng con có thể làm được những cái gì mà tốt nhất trong ngày hôm nay, thì con đến đây xin thầy hướng dẫn giùm là thầy có thể làm những cái gì có thể là tuy rằng nó không tốt bằng người khác nhưng mà nó tốt nhất trong ngày hôm nay của mình ngày con. Thành ra cái duyên ngày hôm nay nghe sư bà giới thiệu thầy thì tụi con cũng thỉnh thầy cũng như là anh con nói những cái lời nói vừa qua, tụi con đến đây làm những gì tốt nhất cho mẹ. Okay. The question is they ask for help for the mother. Tỉnh cái 49 ngày đi. Tỉnh cái pháp 49 ngày làm gấp cho bà. Tại bây giờ bà đang khổ. Con thì 10 năm về đấy, trong gia đình chuyển lớn. Thì hôm nay thì thật sự ra mà nói, con vợ chồng con cũng có đến chùa đôi khi cũng là người Phật. Khi mà con không gặp được cái tàu, con cũng có một phần là cái gì. Thì hôm nay bà mẹ vợ đó, nó là hôm qua, thì đó cũng là cái cơ duyên mà được đi làm sư cô đến thì là cùng xin để trợ mình. Thì hồi sáng này cũng đi cho nó rõ hơn là tính tỏ thầy để học được pháp 49 ngày. Okay. Đối với vô là con hôm nay ngồi đây pháp để hiểu. Sorry, now he's more specific. He says that he's been coming to the temple and the nuns advised him to come here and request the 49-day assembly, the ceremony from me directly.
Được, cái đó tôi nghĩ mình có duyên với nhau thì quý vị mà muốn thì tôi sẵn sàng tôi giúp. Tôi sẵn sàng giúp làm quý vị 49 ngày. Ok. Đừng có lo gì. Làm 49 ngày tôi thành thật nói, tôi nghĩ mà nếu quý vị thỉnh thì mặc dầu là thỉnh sau khi bác qua đời đi nữa, đều làm vẫn còn kịp như thôi. Không sao hết. Còn kịp. Cái quan trọng mình muốn làm gửi cho bác đi sớm chừng nào tốt chừng ấy. Tại cái bị thỉnh như vậy thì mình làm ngay lập tức để cho bảo vệ cho bác đỡ bị nó vây, nó khủng hoảng dễ sợ. Thì sư cô quý ni sư tới giúp họ là sáng nay gỡ một phần rồi, đều quá tốt. Cái đó là chuyện tốt. Rồi đã bắt đầu được rồi, tại trong cái thời 49 ngày này là mình tạo cái chỗ nương tựa cho bác, rồi để cho bác được yên thân, nó tốt, không có quyền tới quấy, rồi cho ăn cho uống này nọ đầy đủ. Rồi quan trọng nhất là mình muốn tạo cái phước mà cho bác đi càng sớm càng tốt. Tại cái Tây phương cực lạc, cái gì tôi biết, cái Tây phương cực lạc nó cực lạc là tại cái chỗ đó là chỗ mà sung sướng nhất trong cái vũ trụ này, không có chỗ nào sướng bằng. Tôi chưa thấy chỗ nào sướng bằng, nó thiệt vậy, chứ chỗ nào bằng. Họ qua đó họ sung sướng tột đỉnh, cực đỉnh. Thành ra không phải thành ra trong thời gian này nếu mình làm mà đi càng sớm càng tốt. Ok, chuyện thứ nhất. Trong thời gian này nếu quý vị muốn mà tôi giúp thì tôi chịu có một cái điều kiện thôi á, là quý vị không được quyến luyến, thì như vậy quý vị sẽ đi được. Còn nếu quý còn quyến luyến trong thời gian 49 ngày thì tôi yêu cầu quý vị là bình tĩnh lại. Muốn có quyến luyến thì tới đó tôi lập cái bài vị tới đó, xong rồi cúng đồ ăn cho ổng, cúng đồ ăn cho bà, xong rồi khuyên bà nói bây giờ mẹ lo mà đi Tây phương cực lạc đi, chỉ khuyên một chuyện đó thôi, lo mà đi, đừng có quyến luyến gì hết á, mình gặp sau bên kia. Ok, chỉ cần làm như vậy thôi, bình tĩnh. Ok, tốt. Còn gì thắc mắc nữa không? Any other question? Oh, basically they asked for they requested Dharma and I said it can be done. The objective is trying to do it so that generate the blessings quickly so that she can get there as soon as possible, because that's the current state is not desirable. So all they should be concentrated all they should be concentrating on right now is to not to get emotional so that we can do our work. Okay, chịu khó bình tĩnh. Tại vì người ta nói là bình tĩnh niệm Phật vậy thôi, trong lòng mà còn quyến luyến cũng phiền lắm. Cái dây nhờ đó mà còn quyến luyến, ông gọi là bà cụ trở về. Cách duy nhất mà họ phá mình được là gia đình quyến luyến thôi. Mà tôi chịu thôi.
Ok. Có phước mà không chịu đi mình cũng chịu thôi. Được chưa? Ok. Đừng có buồn, đừng có lo gì hết. Cái chuyện mà quý vị có thể cho tốt nhất có thể lo cho bà cụ là tạo cái cơ hội để cho bà đi vãng sanh. Cái đó là đại sự. Còn chuyện tình cảm này nọ là chuyện tiểu sự. Sau giải quyết sau 49 ngày quyến luyến cũng được. Ok. Trong 49 ngày đừng bình tĩnh lại. Việc yêu nhau trong nhà, nhất là những cái người mà bà cưng nhất, bà thương nhất, mấy người đó không được quyến luyến. Ok. Sự thật ra cái việc quyến luyến cũng khó mà chọi tôi lắm, là tại vì cái sướng mà đi tới phương Cực Lạc sướng quá này. Anh Diêm Vương nó mày đi đừng có lộn xộn. Là phải cái lời ông quan trọng dữ lắm, họ sợ lắm. Đều mình chỉ ngại thôi, mình chỉ ngại là trường hợp nặng nhưng mà nó hơi nặng tí, thành mình hơi ngại, mình ngán cái chuyện đó thôi. Okay. I explained to them that the only danger I've seen so far in the past few years of doing this Dharma is that the only problem that could happen to us that can throw us off course is that the family members get emotional, because that's my biggest problem so far is that guy, because he wouldn't budge, and now he seems to be sold. So I'm still keeping my fingers crossed. So it's important to the only thing is if they control their emotions during the next 49 days, that's best. If they can do that, there's nothing to worry about. The best thing, you can do for your loved one is to send that person to the Western Bliss Pureland. Because Buddhism right now has that Dharma, that's unique Dharma that can help people escape suffering and attain bliss. Okay? No one else has that. Alright, any other question? Ai thắc mắc gì khác không? You're not translating anymore, are you? Translate for Ru Ching and because they please translate. 法师就说他们现在他们要请那个49天嘛，那法师就说最后这是可以做的。那唯一他所见到过之前唯一的问题就是那个家里面的人还是对他对走的人的感情太执着，所以会影响他想要去西方极乐世界的念头。那就只要大家能够控制他们的感情的话，应该是没有什么问题的。Okay, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yeah, Thomas. This guy has a lot of questions. And a big thick notebook as well. Mostly Zen notes. Yes. Kidding, just kidding. Yes. Yeah. I just wondered whether you thought that's something he has done, whether that's something that is helpful, some sort of recitation. Yeah, you can help him recite the Buddha's name. Amitabha is fine. One yin is fine. Yeah, it doesn't matter. Doesn't matter that much. Uga, I want to tell you leaving, right? Okay. I'm sorry. I have to announce it. Me too embarrassing. Your aunt, right? You should give her some Dharma talks from Master Hsuan Huang.
So the way you do it, you go to her for a visit. You see, you have to be clever about these things. You don't force it down people's throat. You go to her, you pay her a visit because it's important to her right now. The people visit her. Okay. And then you say, okay, I have some tapes here, or some CDs here. I'd like to listen with you a little bit. That's how you generate the habit with her. And then you teach her to listen to those tapes when she has some free time. Okay? And you keep on feeding her Dharma because it's gonna help her ease her mind. It's so important. It's so important to listen to the Dharma. Teach her to listen to the Dharma every day. Okay? The right Dharma. Not just the other stuff is no good. So give Master Shinhua's tapes. Okay? And make her listen, have her listen over and over and over again. Okay? Have her listen to some of our lectures as well. Only the happy ones, not the right? Some are just too much for the non-practitioners. So pick and choose. This is why we should have these notes about the lectures. What type of things we discussed that day. I hope you take it more seriously because we need to have that kind of collection to help people. People need to listen, especially older people should listen to the Dharma every day. It prepares them for rebirth. Okay? Thank you. All right. Any other questions? Đừng có lo nhé. Cái về it's nothing else you can do. Okay. Chỉ về mà an ủi mấy người gia đình thân nhân để mà đừng có buồn. Cái đó là cái quan trọng thôi. Đừng có quyến luyến gì hết. Còn cái chuyện có thể làm được, you've done it already. We'll take care of it. Okay? I will take care of it. Alright. Okay? Yên tâm, không có gì phải lo. Alright. I told her that we'll take care of the 49 day and we try to send her off as soon as possible. Nothing to worry about. Go home and talk to the rest of the family. Tell them not to get emotional. That's the most important thing. That's all. Stay cool. Stay calm. Yes. Anything else? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. No. Yeah. Question? No. Yeah. Time is up. We need to go to lunch. So, afternoon or next time around. Okay. Don't ask me to comment on your teachers. I can't comment on the other teachers. If you ask me to help specific things, then I can comment along those lines. But I just don't like to comment about other teachers. Yeah, it's introducing some books or whatever. Sometimes it's too late. Sometimes all you can do is send them off to Western Bliss Pureland and have Amitabha teach them. It's too late now. We don't have the virtues, enough merit and virtues to teach them. That's the way it is. That's an expedient. Yeah, okay. Yeah, okay. Yeah. Không sao. Không sao. Okay. Có khiêm tốn vậy là được. Okay, lịch sự vậy. Okay, đừng có lo nhé. Mình sẽ take care of it. That's to do a transference and then we missed the lunch ceremony again today. I'm sorry. Siêu thiên công tơ su sân hờ biệt sơ phu chiến vây xiang tu yên chân ni tu trung sân tu hoa u liang hoa hô sân sư phá sa Sa
殊是利菩萨南无大智文殊是利菩萨南无大智文殊是利菩萨南无大智文殊是利菩萨南无大智。The next time we need to